hỏi coi hành khách nào mình đi Quy Nhơn lúc 12 giờ 15 không ạ? Có. Bảy bốn không. Departing for Nam Ram has been changed. Anh nói là bây giờ toàn những người ấy mà bắt theo là mang mẹ mình ra nó chụp. Thế thì anh kể câu chuyện là chuyện đấy là chụp tự nhiên kim béo là em biết nếu mà thiếu cái đó là nó vẫn đó thì đấy thì anh gọi điện để đi chơi.
Chào. 38. בסדר, תקדמי עוד טיפה. היה לנו מטוס טוב. There are tools.
Hay một cái Iya, enak kan. để được nhẹ lên thôi. Satu lagi start. Sự luôn phải vi liền. của đội số khách trên chiếc máy bay Boeing 787 chiều ngoài chuyến bay Malaysia ở bên 248 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh giờ 55 phút. Xin cảm ơn sự chú ý của khách và xin trước khi captain speaking on your flight. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, welcome aboard our Boeing 787 Dreamliner. The number BN248 departure from Ho Chi Minh City to Hanoi. Our estimated decimal time to will be 1 hour 55 minutes. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight. Legal, legal. Dear Christian participants, Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance. Cơ trưởng Phạm Hoàng Dũng, tiếp viên trưởng Đỗ Quyên và phi hành đoàn 710, chuyến bay mang số hiệu VN248 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi thủ đô Hà Nội. Thời gian bay đến sân bay quốc tế 45 phút. Kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp và trọn vẹn cảm xúc. Xin trân trọng cảm ơn. Đỗ Quyên and all crew members would like to welcome you on board our Boeing 787-10. Flight number VN248 from Ho Chi Minh City to Hanoi. Our estimated flight time to Nội Bài International Airport is Nada bem no começo da coisa. Please make sure that your seatbelt is fastened. Your seat back is in a fully upright position. Your tray table is. We would like to remind you not to use headphones during takeoff
robbers. To ensure the comparison